Cá này nó trên góc này tôi lo ngập. Quá mà này mấy ông nhậu trong kia ra, mấy ông nhậu ở trong bà hai ra. dính nghe dính nghe. Mày phải cao Chơi móc nhỏ tét đít luôn rồi, chơi kỳ. Rồi bên kia thêm cái quán nhậu nữa, cấp hậu nó gì mà. Ôi phải cả thanh niên. Ủa anh Tiến, chỗ đó là đi thẳng vô rồi Đúng đó, quẹo bên tay phải mới có chỗ hả? Chòi hay gì anh? Chòi tông bờ sông, có cái tông ngang rồi ở giữa rồi tông dưới bờ sông. Đúng. Tông cặp bờ sông. Bên đó có cái ao rồi cho người ta câu luôn rồi. Có ao rồi. Có lý. Ao đó chắc phải xài cước 50 câu lên dở lên thầm thầm. Chối bực bội quá, không nhìn gì được chứ. Cá đúng nhỏ luôn kìa. Cá chưa chừng lớn. Nó thả bên trước cái này rất lớn. Cá mới thả con từng đem lên. Tại không có cho gì đó ăn trưởng. Chích nó vô rồi. Xong rửa bánh em thấy ăn đây để đó chi vậy? Từ ăn anh. Ráo ăn mình ăn. Còn sao á? Ăn đi tiêu quỷ cho lẹ đi, 2 ngàn nha, nó đau bụng lắm. Chơi gì? Thứ gì? Thứ gì cho nó đi. Phải chủ nhật phải không? Có gì? Ở mua gì lại chai quan. Hả? Ghế với cần giấm giỡm được rồi. Đó chi đó mua là khó. Tầm hả biết tao sao mày xài không? Khá bất tờ đã chơi cắm đầu. Người ta đánh cắm đầu thiệt á. Nói chung là giờ cá đâu còn nhiều để mà đánh 8h nữa. Buồn lắm. Nói chứ cũng phải có hũ bỏ trong gọng ở trong vỏ để dành là lỡ bữa nào xui xui với bão. Cứ 4 tháo 8 là ok. Tí ra mà quýnh. Chứ bữa nào mà cá ăn mạnh quá mà không có cần cứng đánh tức lắm. 4 6 8 là
Sắm thêm mớ cần ghẻ ghẻ tiền để dành đi đánh thiên nhiên rồi. Mớ rồi ha. Thiện cây 3m6, cây 3m9. Đủ rồi. Bây giờ cần nó rẻ mà. Đâu phải như hồi xưa rồi, chỉ muốn mua mỗi lần muốn mua cây cần cũng khó đâu. Giờ cần lự chứ. Có tiền không? Vấn đề á, nó quan trọng á. Thẳng cái đầu lên. Cần thì bao la, tiền không có. Da gương. Đại gia mà đại gia không biết nữa. Quang, đại gia, thơ, ra hội ai. Da, ba da bọc xương. Chắc có da bọc xương lắm. Xương xong rồi tới cơ phải không? Cơ mới tới da. Không? Da tới cơ thôi. Chứ bữa hổm đi Ở trong mình tính ra rồi, từ trong tính. Bữa hổm đi đo in body á, lượng mỡ nội tạng thấp cũng vui, cũng mừng. Trước em mới lại thằng kia nhìn tướng ốm lắm, cái bụng của nó cũng hơi tròn tròn á chứ không có phải. Đưa lên mỡ nội tạng 10 phút cảnh báo. Mỡ nội tạng là gan á, mỡ gan á. Có 20 à. Đậu tới. Tại vì nếu như mà cái bụng bự á, mà cái lớp mỡ dưới da mà không có là chắc ăn là mỡ gan thôi chứ không có đường nào hết. Lúc em lột đồ ra đó là nó cầm cái phần bụng của em á, nó nói là mỡ này mỡ dưới da. Đó là ba chỉ đó rồi đó rồi. Đo cái bụng đó rồi. Cái đó đưa vô máy đo lần 150.000. Còn em bữa em mua hộp quay được free. Ôi giời. Là quỷ. Tập cây cố buông ra nó cũng vậy. Dớm luôn. Không mà cũng đúng, tập cho cố mà buông ra nó cũng vậy là đúng rồi, nhưng mà quan trọng mình ăn uống thôi. Phải giữ. Mấy thằng nhậu như này tập cho đã vô nhậu tuần một. Ăn gì tuần 2 ngày. Không, chỗ em có ông cũng nhậu danh tiếng vậy đó, là khoảng 6 giờ tập phải không, tới khoảng 8 giờ cái là xong cúng đồ đi về là nhậu tới 10-11 giờ. Đó là tập cho cái sức khỏe để nhậu, không phải là tập để cho nó có cơ. Hợp lý. Nhậu mà quan trọng mình đừng ăn bá dầu mỡ nhiều là được rồi. Dầu mỡ nhiều có hại cho sức khỏe. Có ăn dầu thực vật. Không nghe là dầu thực vật mà dầu phải là dầu chưa bỏ hòa, béo chưa bỏ hòa. Béo bỏ hòa nó cũng vậy à. Ăn mỡ thì mỡ sò lông rồi. Hai được. Tiêu chảy cái bữa. Trời ăn hoài có tiêu chảy đâu. Mỡ đó ăn đau lưng lắm. Tiêu chảy thì chắc nói à. Thanh niên ngày nay đau bụng tiêu chảy. Lỗi sò qua thúi. Sò qua tươi. Sợ qua kém chất lượng. Hấp gì tươi, hấp gì chấm mắm tôm. Trời ơi. Má tét mỏ nhỏ rồi. Thằng bò nhỏ có cái mỏ rồi, như việc kia đó là banh chân rồi. Phải vậy chứ. Thay mỏ mới rồi. Hai bộ mới. Chơi gì không? Chơi này nè. Dặn tí nhỏ lại. Đánh tầm xa rồi chứ ta. Đó có mới ra ngoài chứ trong này giờ có vô nữa đâu. Đánh tầm xa ra đó nó sâu hơn, cục mỏi gợi chậm hơn, cái con ăn nhiều hơn. Không, mà các bạn nó việt hơn. Chẳng thấy gì luôn.
được chơi. Ồ, với bữa hở 18 clip mà cộng lại cũng được gần 1000 người lượt xem đó chứ. Coi giống như phim câm biến vô coi. Thiệt. Giống như coi sách lén. Hình không thấy hình, không thấy bọng gì, thấy hình mà không thấy tiếng. Tại bữa đó lo câu không à, đâu có lo ghi âm cái điện thoại đâu, dùng điện thoại ghi âm đâu. Rồi ông lão sao rồi? Con chó nó cắn nó có chích ngựa mà với lại là cắn ngay phần mềm. Có một cái con quỷ đó nó hung dữ quá rồi chích ngừa uống ván với người dạy nè. Từ rồi ổng bị ông quýnh, em gỡ là 30 mấy cái kim rồi đó, còn thím của em ba gỡ là thêm mớ nữa đó. Rồi Ông gùi mà dạng đốn cây chuối anh, đốn cái cây chuối xong rồi nó ngã ngay ổ luôn, túa kìa đánh. Ổng nằm bệnh viện ông môn đâu 2 bữa mà có bảo hiểm, lo hết trơn cũng đỡ. ông ở không, ông chơi gì trò? Tại ổng trồng chuối trồng dừa, năm rồi dắt chuối đi thấy mẹ luôn, đi đâu 400 mét thêm cái qua lộ nữa. Ủa Chí đi bộ 400 mét thôi cũng le lưỡi rồi còn dắt cây chuối nữa. Chuối mình lớn. Dám rồi anh. Cây chuối mà bự á, đào lên nó còn đất á, nhẹ lắm. Là dân tộc chim. Lúc đó chưa có tạp, lúc đó là còn sida, lúc đó là còn đen rồi còn hôi nữa. Hôi đó ha. Lúc đó là vừa đúng chuẩn là mập đen hôi luôn á. Vậy đó hả? Hôi gì? Con nách. Vậy mà tránh xa tôi ha. Giờ hết rồi anh. Cắt tiếng mồ hôi à hả? Không phải cắt mà tại vì chà phèn á, tiệt luôn rồi. Cái đó là do nấm mà. 3 liều thuốc đó là hết rồi. Phèn mà thua gì? Đâu đó do tiếng mồ hôi mà. Ta lấy Không, mọi người thì bị tiếng mồ hôi nó hôi, nhưng mà nó không có phải là cái hôi cái mùi khó chịu như con nấm. Cái nấm nó gây ra, cái nấm nó gây ra cái mùi nó âm binh lắm. Còn cái người mà bình thường á thì không có hôi, nhưng mà người ta làm gì đó hồi ra mồ hôi rồi người ta mới hôi á thì nó khác. đó là do cái tiếng mồ hôi. Còn cái người mà mới vừa đứng lại đứng chưa vận động đi chơi mà nghe cái mùi hôi á, cái mùi hôi đó nó âm binh lắm. Vậy thôi người ta lấy rồi Đó mới gọi là hôi nách. là chi lo gua rồi đó. Trời ơi trời, banh cái nắp anh ơi, banh cái nắp. Vậy nó mới không hôi. Biết xài gì. Cái phèn chua mình á cà ra xong rồi hả, đưa lên một cái nước ghét má ơi. Mà xong rồi uống thêm thuốc kháng nấm với xịt thuốc vô cái nhanh lắm. Tỏ thanh niên ở chơi một cái. Thì chứ lúc đó anh nghĩ đi câu từ sáng tới chiều đó, ở giờ không biết liền à. Tao phải thủ. Ủa gì giờ lăn nách à? Lăn nách cá nó éo ăn đâu. Nhiều thằng đi câu Nói thiệt chứ anh câu cá này phải không? Anh tối anh câu cái anh đốt nhang mũi thôi, là cái mồi qua là cá nó không ăn rồi. nghe cái mùi. Cá nãy mới vũ neo xong thì hàng câu cá không ăn. Sắc không. Nghe mùi FE rồi không? Có con cá thiếu Cá sắt nãy vũ đồng là được rồi, nghe mùi cu là cá nó khoái. Ủa lấy căm xe vỗ không hả? 3,5 rồi. Ủa mẹ con cá mập. Xấu. Cái đó tại hỏi chị. Đi cục gì 6 gram vô nữa. Bản thân nó hơn 6 gram rồi. Móc nhái vô. Đập phòng tay luôn được. Đập tét không. cái đó cái đó thấy cái dài cá là con nhái nó tét rồi. Có dạng loại là lấy gom cho chị á, lấy con đồng khúc vậy nè, móc tới lên đưa cái đầu lên tới chợ nó quấn vô lại, xong rồi quay ngược móc đít lại. Không tét. Là xỏ trước đó hả? Xỏ vô đưa lên cái bỏ lên tới cái đầu rồi lấy dây chì á, móc dây quấn lại. Rồi cố định con nhái lại luôn.
Bắt như treo đó thì con nhái giữ được lâu. Mà kệ cứ con nhái con cá lóc cũng được. Khổ nổi sợ con nhái rơi hoài luôn. Đúng rồi đó, sợ có con nhái mà gây hoài nó không ăn nữa. Sợ là sợ chiêu đó thôi. Cá đi chơi hết. Nhảy lại đằng gốc đẳng ơi Quang. Hết lớn luôn. Sao anh? Nhảy lại đằng gốc đẳng rồi xuống nước quẩy quẩy đồ lên. Mày rồi. Phi đẹp quá ta. Thử ba có cá luôn. Con cá tại câu cũng dít. Má bụng con đầu Con đây này vậy nó trời. ngủ ở dưới rồi. Hứa luôn. Hứa đi anh. Đi lên TBD bỏ mẹ. Thấy người ta dễ hường không? Cái gì? Chết nghe. Chết chế. TBD bóng đóng cho vài cái đập cho bài. Chết chế. Này là lục lắm mà anh Chiến ơi. Bốn cắt là đẹp rồi. Quan trọng là dù bây giờ nó ghéo lúc sau không có đóng nữa. Thấy đâu mà đóng. Không mà cá nó cũng ác lắm, nó ăn cái lúc nào không có nhìn cái phao mà. Không thấy. Hồi ra tao móc hồng thấy mấy con chú. Ôi. Mày né là tao hết hồn. Cái này là thấy nhưng mà giật mạnh quá. Tét mẹ nó cái mỏ rồi. Mày né là tao hết hồn. Đừng có né. Mới cọ Không né sao anh Cứ để nó tự nhiên thôi. cái này là có bảo hiểm hết trơn rồi, không có được. Cứ để nó tự nhiên nó diễn ra đi. Cá này đang về no dữ trời. Nó ăn nó còn men. Nào đấy cái bụng hết phương rồi. Cái ba này nó đổ mấy trăm ký. Đem cả đó qua uống rồi đâu? Ba đâu có trà đồ mắc cờ luôn á. Mày ép vô cho đàng hoàng. Câu không đúng không?
trong đất á, cắt lại giữa lộ. Sao được? Mỗi Đá mà đi á, một chân á thì dịnh dây dây á, còn chân đá thì cái lưỡi đã lắm. mỗi lần mà vô đâu không nghĩ ra không sợ mình cán lũng bánh xe. Chú em không bị cái lưỡi chinu á nó móc. Giờ luôn cho lỡ cho miếng hay cho hết mua cái mới. Thứ gì đâu không hai con quá rồi. Con quá rồi chứ mè. Ta lỡ ta xịt cho một miếng cho mau hết thấy không, đằng mai ta mua chai mới. Chai ta xài mấy năm trời vậy trời, bởi vì hóc mèo hết. Mấy nè hạn sử dụng hình như là khuôn nắp. Tức hạn là xài khuôn nắp. nắp như xài có được có Thành tiền ra dầu dòng cá đủ tà rép luôn. Mẹ nhỏ rồi, trời ơi trời, trứng thương rồi. Trứng mẹ nó thương cái đầu à. Khui ra như xài đâu được có 2 tháng. Thôi đi cha, nó còn mùi là được rồi, không hôi không thúi là được rồi, còn thơm mùi gì thơm nó mùi đó là được rồi. Trùng mới chưa thành thòng nọc rồi câu được. Chung chưa thành thằng nọc. Hợp lý. Sao nó sai sai vậy ta? Con trùng mà sao thành thằng nọc ta? Hợp lý hợp lý. Mấy cái hàng này nó nguy hiểm. Trung Quốc xài ít ít thôi, nào bí hả xài ai đâu, mấy thanh đi cứ đổ như đúng rồi. Ta còn phải pha loãng nước chơi tính chất rồi không, mình được mấy giọt rồi cố gắng lắm, thiệt ra là hết tí rồi đó. Bể bể Lỗ này lụng 4 tiếng chứ rồi. cái đầu tới đầu luôn. Cái đầu nó mới bự nổi. Chịu tao kêu đem qua Anh cứ gợi ý cho người ta quấy rối tình dục không à. nói gì thèm thấy mẹ mày đặt Thì thèm thiệt chứ bộ. cho mượn này. Quên đi. Từng đầu chơi được thì thằng này cũng chơi được thôi. Cầm cần cho nó đừng có quên. Nó lâu lâu cầm lại đau cổ tay thấy mẹ luôn. Có hỏng hả? Về đau tới sáng luôn. Cầm phân hôm đó nó đọt đầu cờ. Không mà cầm đầu cần hay quýnh xa nó cũng vậy à. Lâu rồi cái cổ tay không có cầm lâu. Cầm bả quen ở đây cái nhắc tao thấy muối chị năm hoài liên tục rồi kiểu rồi nó bị dịch nhàng rồi. Bữa đó mà quýnh mà bảo là chắc không có lỗi đâu, không có đau cổ tay đâu. Thầy chậm ăn quá có mấy thanh niên giấu bóng tự làm gì vậy luôn. Ê trời ơi, cái nhịp nó không giật ra. Tại nó không có thấy. Thao đứng nghiêng xong rồi xuống một cái. Câu đó phải gắn cái chuông gõ beng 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 á mới nhìn. Hợp lý. Lần sau chế cái phao ở trong cái bụng phao có lục lạc. Chắc có nghe à. Mắt nhìn không thấy. Bứng đi. Vừa chìm cái lại đây phải rung tè liền. Chơi đủ sống sauna rồi ấy. Hồi sinh anh em luôn đi.
rồi đi câu thứ ngày một nó đen tới nay khỏi nhả luôn. Cái UV nó nặng như 17 gì á. thấy mấy người đây nắng đầu Ồ, tao nói nó đen chứ không phải là tao sợ nó đen, nó phải đen hoài. đen gió đen đi đen trong ra ngoài. Không mà đen của cái UV ấy, nó khó nhả lắm nha. Em là gần 1 năm trời nó mới nhả ra hết luôn á. Nó trừ đắp sình nhà suốt á. Cái ngồi đây sao nghe mùi mắm ta? Bả đang nóng ẩm đâu nước mắm Đúng rồi, cái mùi nước mắm. ở đây nè, nước mắm bên cồn. Ồ, đẹp quá. Đứng đó không có nghe mà lại nghe chỗ này nè. Gió thổi vô thoảng. Em đã đứng chỗ em ngồi ngay chỗ này là nghe mùi nặng luôn á. Đó Nè, đó dở háng lên đó. Tụt hết pin. Cái cha đi. Nè đó mắm đó, 2 hũ đó. 3 hũ hũ ủ với lâu lắm. Á gì nó dựa Nghĩ nói chuyện là không chơi với thanh niên nữa đó. Liên lầy quá. mùi quá. Không gì đâu nó không lại nữa. Cá ăn đi cá tồn lại mày cá. Nãy giờ nó ăn không chịu dừng. Tại vì nó nhỏ. Giá ăn thì không chịu dừng mà ngồi năn nỉ ăn. Lên tới chữ thề à. Góc bên này sâu góc dưới quá trời. Nắng tốt quá. Tối nay bắt đầu nó mưa. Không, tới đây nó mới vô à, cỡ sáng thôi mới mưa. Nhiều khi khuya nay đang ngủ gió hù. Vậy là sáng ngày mai mình luyện liên quân thoải mái. Mưa gió ế thì mẹ ai đi mưa. Cái thằng bác sĩ nó chơi dở một cái đó tôi dặn rồi không nghe. Chơi chửi trời. Đồ thì thiếu, chưa lên đồ, chưa đâm đầu ra quánh Ta răng mà. Găng kiểu đó mấy thằng bên kia nó khoái muốn chết. bởi vậy Thịt thơm. Anh em bu lên xe thịt.